Hello everybody. Today I tell you about some greeting, traditional greeting in Vietnamese. Happy New Year. Yeah, you know in Vietnam there are some sentences. I think 10 sentences help you if you travel during Tết in Vietnam. The first one, sống lâu trăm tuổi. Long life of the 100 years. Sống lâu trăm tuổi. Long life of the 100 years. And one more time. Sống lâu trăm tuổi. Long life of the 100 years. Used by children for elder traditional. Everyone is 1 year older on Tết. So children would wishes their grandparents health and long life in exchange for mừng tuổi or lì xì. And the number two, an khang thịnh vượng, that means security, good health and property. An khang thịnh vượng, security, good health and property. And number three, vạn sự như ý. In the Chinese they use 萬事如意. Many things go across to your will. Vạn sự như ý. 萬事如意. Vạn sự như ý. And number four, sức khỏe dồi dào. Plenty of health. Sức khỏe dồi dào. Plenty of health. And number five, tiền vô như nước. Much money flow in like water. Tiền vô như nước. Much money flow in like water. Use informally. Tiền vô như nước. Much money flow in like water. And number six, 恭喜發財. Congratulations and be prosperous. 恭喜發財. Congratulations and prosperous. And number seven, năm mới thắng lợi mới. New year, new triumph. Năm mới, thắng lợi mới. New year, new triumph. Often hit in a political speak. Năm mới, thắng lợi mới. And number eight, chúc hay ăn chóng lớn. It's more grow rapidly for children. Chúc hay ăn chóng lớn. Eat more, grow rapidly for children. Chúc hay ăn chóng lớn. Eat more, grow rapidly for children. Number nine, năm mới thăng quan tiến chức. I wish that you will get promoted in the new year. Năm mới thăng quan tiến chức. I wish that you will get romantic in the new year. And number 10, năm mới toàn gia bình an. I wish that the new year will bring health to all your family. Năm mới chúc bình an. I wish that the new year will bring health to all your family. And one more time, năm mới toàn gia bình an. I wish that the new year will bring health to all family. Thank you and happy new year. Chúc năm mới an khang thịnh vượng, chúc ông bà sức khỏe dồi dào, chúc cha mẹ gặp nhiều may mắn, chúc anh chị hạnh phúc tràn đầy, chúc mọi người làm ăn phát tài. Thank you.
tới phố xá đông vui, người đi thăm đi viếng đi chơi, người lo đi mua sắm Tết, người dâng hương đi lễ chùa. Mừng ngày Tết ta chung cho nhau, một năm thêm sung túc an vui, người nông dân thêm đỗ thóc, người thương gia mau phát tài. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tình mọi người. Năm mới an khang thịnh vượng, chúc ông bà sức khỏe dồi dào, chúc cha mẹ gặp nhiều may mắn, chúc anh chị hạnh phúc tràn đầy, chúc mọi người làm ăn phát tài. Chưa chan ấm êm tràn lan, mùa xuân đem đến đây.